Xin kính chào quý vị và các bạn. Hôm nay mình đang có mặt tại Bảo tàng thành phố Hồ Chí Minh, một trong những điểm đến nổi tiếng nằm ngay trung tâm Sài Gòn. Tòa nhà cổ kính với lối kiến trúc châu Âu pha trộn Á Đông này từng là trụ sở chính quyền thành phố thời Pháp thuộc, nơi Tổng thống Ngô Đình Diệm đã từng sống và làm việc. Và giờ đây trở thành nơi lưu giữ hàng ngàn hiện vật về lịch sử, văn hóa và con người Sài Gòn gia định xưa. Mời quý vị cùng theo dõi hành trình khám phá không gian trưng bày để hiểu rõ hơn về những câu chuyện thú vị ẩn sau từng hiện vật, tìm hiểu về lịch sử đấu tranh cách mạng và bản sắc đặc trưng của thành phố mang tên Bác. Bảo tàng tọa lạc tại số 65 Lý Tự Trọng, phường Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh, tiếp giáp với các tuyến đường Lý Tự Trọng, Pasteur, Lê Thánh Tôn và Nam Kỳ khởi nghĩa. Nơi đây đã được công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia năm 2012. Được xây dựng năm 1885 và hoàn thành năm 1890 theo thiết kế của kiến trúc sư người Pháp, với mục đích ban đầu để làm bảo tàng thương mại, giới thiệu các sản phẩm của khu vực Nam Kỳ. Vì thế, ở hai bên cửa chính có hai cột trụ trang trí bằng hai tượng nữ thần thương nghiệp và công nghiệp. Ngay phần chót, trên mái tam giác ở mặt trước được trang trí bằng một tượng đầu người nghiêm trang. Tuy nhiên, sau khi xây dựng xong, tòa nhà không được dùng làm bảo tàng thương mại như dự kiến ban đầu, mà trở thành dinh thống đốc Nam Kỳ thời Pháp Nhật, dinh khâm sai Nam Kỳ thời chính phủ Trần Trọng Kim, trụ sở chính phủ Nam Kỳ tự trị và dinh thủ hiến Nam Phần. Năm 1943, dưới thời thống đốc Nam Kỳ, hai tượng nữ thần đặt tại cửa chính của dinh đã bị tháo dỡ để xây dựng thêm một mái hiên phía trước. Sự thay đổi này đã làm biến đổi phần nào kiến trúc nguyên gốc mang phong cách châu Âu của công trình. Sau Hiệp định Geneva 1954, Tổng thống Ngô Đình Diệm về Sài Gòn nhận chức Thủ tướng. Dinh được Quốc trưởng Bảo Đại đặt cho tên mới là Dinh Gia Long. Sau cuộc trưng cầu dân Ý phế truất Bảo Đại năm 1955, Tổng thống Ngô Đình Diệm đã dùng tòa nhà này làm dinh quốc khách. Ngày 27 tháng 2 năm 1962, dinh Độc Lập bị ném bom. Gia đình Tổng thống Ngô Đình Diệm đã rời phủ Tổng thống sang đây và ở đây cho đến ngày bị đảo chính lật đổ vào tháng 11 năm 1963. Đến ngày 12 tháng 8 năm 1978, Ủy ban Nhân dân thành phố đã quyết định sử dụng tòa nhà này làm bảo tàng cách mạng thành phố Hồ Chí Minh. Cho đến ngày 13 tháng 12 năm 1999 thì đổi tên thành Bảo tàng thành phố Hồ Chí Minh như hiện nay. Ngày nay đến với bảo tàng, chúng ta sẽ được tìm hiểu một số hình ảnh tư liệu của hàng trăm năm trước, giới thiệu diện mạo của một đô thị với những công trình kiến trúc, dinh thự gắn liền với những giá trị lịch sử, văn hóa, nghệ thuật. Trải qua thời gian, cho đến hôm nay, các công trình này vẫn được giữ gìn, bảo tồn, tạo nên những vẻ đẹp riêng, ghi dấu sự hình thành và phát triển của một thành phố mà đầu thế kỷ 20 đã được mệnh danh là Hòn Ngọc Viễn Đông. Đây là máy bay A-37. Ngày 28 tháng 4 1975, phi đội Quyết Thắng do Đại úy Quân đội Nhân dân Việt Nam Nguyễn Thành Trung chỉ huy, nghiên cứu và sử dụng máy bay A-37 thu được của địch, cất cánh từ sân bay Thành Sơn, Phan Giang, tấn công sân bay Tân Sơn Nhất, phá hủy 26 máy bay và cắt đứt đường viện trợ quân sự khẩn cấp của Mỹ cho quân đội Sài Gòn. Máy bay F-5. Ngày 8 tháng 4 1975, Nguyễn Thành Trung, chiến sĩ cách mạng, hoạt động bí mật trong lực lượng không quân Sài Gòn với danh nghĩa là Trung úy, đã lái loại máy bay F-5 này ném bom dinh Độc Lập, khi đó là cơ quan đầu não của Ngụy quyền Sài Gòn. Máy bay trực thăng UH-1.
sau ngày 30 tháng 4 1975, Không quân Quân đội Nhân dân Việt Nam đã khắc phục khó khăn về kỹ thuật, sử dụng máy bay UH-1 thu được của địch, chi viện cho lục quân hải quân, tiêu diệt căn cứ, sở chỉ huy, trận địa, tàu thuyền của địch để bảo vệ biên giới Tây Nam Tổ quốc, giúp Quân đội Nhân dân Campuchia góp phần giải phóng đất nước khỏi họa diệt chủng Pol Pot. Xe tăng M41. Quân đội Mỹ đưa loại xe tăng M41 vào miền Nam Việt Nam từ năm 1965, trang bị cho quân đội Sài Gòn để bắn phá cách mạng miền Nam. Trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử 1975, quân giải phóng đã tịch thu chiếc xe tăng này trên đường tiến công vào giải phóng Sài Gòn. Pháo cao xạ 37 kiểu 1939 do Liên Xô sản xuất. Khẩu pháo này được sử dụng trong chống chiến tranh phá hoại bằng không quân của Mỹ ở miền Bắc năm 1964. Đến năm 1972, được chuyển giao cho Trung đoàn 71 cao xạ thuộc Bộ Tư lệnh miền, sử dụng chiến đấu ở Lộc Ninh, Sông Bé, Cà Tâm, Tây Ninh từ chiến dịch Nguyễn Huệ tháng 4 1972 đến chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử năm 1975. Các chiến sĩ đã sử dụng pháo này bắn rơi nhiều loại máy bay của Mỹ như phản lực F-5, trực thăng UH-1 và vận tải cơ C-130. Đây là súng thần công Triều Nguyễn, chất liệu hợp kim, niên đại Minh Mạng Ngũ Niên 1824, được tìm thấy tại khu vực xưởng đóng tàu Carrick, phường Thủ Thiêm, quận 2 năm 2010. Còn đây là súng thần công châu Âu niên đại 1890. Ngày nay, những hiện vật đang được trưng bày ngoài trời tại bảo tàng cùng những khẩu thần công này trở thành chứng tích lịch sử quý giá, giúp chúng ta hiểu hơn về nền quân sự cổ truyền của cha ông. Bảo tàng thành phố Hồ Chí Minh là một trong 5 bảo tàng tiêu biểu được công bố trong danh sách Thành phố Hồ Chí Minh 100 điều thú vị với phong cách kiến trúc đặc sắc kết hợp Á-Âu. Đây là một bảo tàng rộng lớn, đa dạng và phong phú với nhiều phòng trưng bày khác nhau. Ngay dưới chân tòa nhà bảo tàng này, ít ai biết rằng có một công trình bí mật được xây dựng hơn 60 năm về trước, đó là hầm trú ẩn của Tổng thống Ngô Đình Diệm. Và đây chính là vị trí của cánh cửa dẫn xuống tầng hầm. Sau khi Tổng thống Ngô Đình Diệm rời về Dinh Gia Long, đã cho xây dựng hầm bí mật trong dinh. Theo hồ sơ lưu trữ, hầm được xây dựng từ tháng 5 năm 1962 đến tháng 10 năm 1963 thì xong, và theo bản thiết kế của kiến trúc sư Ngô Viết Thụ. Tầng hầm được thiết kế sâu gần 4 mét, đúc bằng xi măng cốt sắt rất kiên cố, tường dày 1 mét với 6 cửa bằng sắt, đóng mở bằng bánh lái như tàu thủy. Hầm có 2 cầu thang xuống và có 2 lối ra hướng đường Lê Thánh Tôn. Trong hầm có 6 phòng, có hệ thống thông gió để chống khí độc. Hầm được thiết kế như một nơi tránh bom, tránh đảo chính, dành cho Tổng thống Ngô Đình Diệm và bộ máy lãnh đạo. Phòng thông tin liên lạc với hệ thống điện thoại và thiết bị chống nghe lén. Còn đây là vị trí lối ra của tầng hầm. Dù diện tích không lớn, nhưng đây là một trong những công trình quân sự kiên cố bậc nhất còn tồn tại giữa trung tâm Sài Gòn ngày nay. Hiện nay, hầm được lưu giữ như một di tích lịch sử, giúp khách tham quan hiểu thêm về bối cảnh chính trị quân sự ở miền Nam vào thời kỳ trước năm 1963. Tuy nhiên, khu vực hầm hiện đang tạm thời đóng cửa để bảo trì sửa chữa. Du khách không thể xuống tham quan trực tiếp, chỉ có thể nhìn khu vực lối vào và nghe thuyết minh từ phía trên. Tuy vậy, lối vào hầm cùng câu chuyện lịch sử của nó vẫn là một điểm nhấn hấp dẫn khi ghé thăm bảo tàng. Bảo tàng thành phố Hồ Chí Minh
là nơi nghiên cứu, trưng bày và giới thiệu lịch sử hình thành và phát triển về tự nhiên, văn hóa, con người của thành phố Hồ Chí Minh, gắn liền với lịch sử và văn hóa đất nước Việt Nam. Hàng năm, bảo tàng thu hút nhiều lượt khách đến tham quan, nghiên cứu và học tập. Phòng trưng bày những bức thư kháng chiến. Mỗi bức thư là một câu chuyện, một tâm tư, một hơi thở sống động từ chiến trường, giúp ta cảm nhận được cuộc sống, lý tưởng, nỗi nhớ nhà, ý chí chiến đấu và khát vọng hòa bình của người Việt Nam trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp Mỹ. Qua những bức thư chân thật và xúc động này, mỗi chúng ta sẽ hiểu thêm về một thời máu lửa, nơi mà từng nét chữ đều thấm đẫm tình người, tình quê hương và lòng yêu nước. Đây là hình ảnh chiếc xe đạp thổ, là một trong những loại phương tiện phổ biến được dân công, thanh niên xung phong sử dụng để vận chuyển các loại hàng hóa phục vụ kháng chiến. Phòng kỷ vật kháng chiến trưng bày những hiện vật, di vật đồng hành với cuộc sống và chiến đấu của cán bộ, chiến sĩ, liệt sĩ qua 30 năm trường kỳ gian khổ trên mảnh đất thành đồng vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc. Đây là chiếc điện thoại được trang bị riêng cho Đại tướng Võ Nguyên Giáp tại Văn phòng Đại diện Trung ương Đảng phía Nam, nay là nhà khách T78, từ năm 1975 đến khi Đại tướng nghỉ hưu năm 1982. Sau đó, ông Nguyễn Đức Dũng, cán bộ Lữ đoàn 596 Bộ Tư lệnh Thông tin, giữ làm kỷ niệm và tặng lại cho Bảo tàng thành phố Hồ Chí Minh. Đây là hiện vật máy bộ đàm PRC-25, được đồng chí Mai Chí Thọ sử dụng để liên lạc trong chiến dịch Hồ Chí Minh năm 1975. Máy ảnh Minolta được Nhiếp ảnh Thông tấn xã Giải phóng miền Nam cấp cho nghệ sĩ Lâm Tấn Tài chụp ảnh trong cuộc tổng tiến công nổi dậy Mậu Thân 1968 và chiến dịch Hồ Chí Minh 1975. Cây đàn mandolin được nhạc sĩ Phan Huỳnh Điểu sử dụng sáng tác những bài ca cách mạng. Trong những năm tháng vượt Trường Sơn về giải phóng miền Nam, cây đàn mandolin đã đi cùng nhạc sĩ Phan Huỳnh Điểu để viết lên những nốt nhạc trữ tình, những giai điệu đẹp gắn liền với những ca khúc nổi tiếng như Hành khúc ngày và đêm, Cuộc đời vẫn đẹp sao, Sợi nhớ sợi thương. Mô hình bếp Hoàng Cầm thực hiện phương châm đi không dấu, nấu không khói. Bếp Hoàng Cầm xuất hiện đầu tiên trong chiến dịch hòa bình năm 1953. Đây là sáng kiến mang tên người tiểu đội trưởng nuôi quân của đội điều trị đại đoàn 308, đã giúp cho chiến sĩ có thể ăn nóng uống chín ngay tại mặt trận mà không để lộ một chút khói lửa cho máy bay giặc quan sát phát hiện. Thùng đạn Đại Liên dùng cất giấu tài liệu di vật của tiểu đoàn 8 pháo binh phân khu 1, khu Sài Gòn Gia Định, hy sinh năm 1968, tìm được tại khu vực Tam Giác Sắt, Bến Cát, Bình Dương. Chiếc bàn gỗ đặt tại nhà số 29, đường Huỳnh Khương Ninh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, nơi đồng chí Lê Duẩn, bí thư xứ ủy Nam Kỳ, viết tiếp bản Đề cương cách mạng miền Nam năm 1956. Chiếc xe bò của ông Dương Văn Ten, huyện Củ Chi, năm 1967, ông Ten dùng xe bò này chở đạn B40, đạn súng cối, thuốc nổ, ngụy trang trong các khúc gỗ cho các đơn vị biệt động thành chuẩn bị đánh vào tòa đại sứ Mỹ, Dinh Độc Lập, Đài Phát thanh Sài Gòn trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy xuân Mậu Thân 1968. Chiếc xe Suzuki cánh giao liên công khai khu Sài Gòn Gia Định sử dụng làm phương tiện đưa đón cán bộ, chiến sĩ và vận chuyển tài liệu ra vào chiến khu từ năm 1968 đến năm 1975.
chiếc xe Vespa ông Huỳnh Hữu Lâm sử dụng để đưa đón cán bộ, chiến sĩ và vận chuyển vũ khí, tài liệu từ An Giang về Sài Gòn từ những năm 1970 đến 1975. Ghe Hai Đáy, bộ phận giao liên công khai, văn phòng thành ủy sử dụng vận chuyển vũ khí, tài liệu từ căn cứ về các cơ sở cách mạng vùng Sài Gòn từ năm 1968-1970. Phòng đấu tranh cách mạng giai đoạn 1930-1954, các phong trào đấu tranh chính trị từ khi có Đảng lãnh đạo, phong trào cách mạng 1930-1931, phong trào đấu tranh đòi quyền dân sinh dân chủ 1936-1939, khởi nghĩa Nam Kỳ, cách mạng tháng 8 tại Sài Gòn, tái hiện phần nào quang cảnh ngày độc lập ngày 2 tháng 9 1945 và cuộc kháng chiến 9 năm. Quang cảnh nhân dân Sài Gòn meeting mừng lễ độc lập trên đại lộ Norodom, ngày nay là đường Lê Duẩn, vào ngày 2 tháng 9 năm 1945. Ngày 9 tháng 1 năm 1950, hàng ngàn học sinh sinh viên đã tập hợp về đây biểu tình đòi thực dân Pháp và chính quyền Bảo Đại trả tự do cho những học sinh yêu nước bị giam giữ. Thực dân Pháp đàn áp dã man, học sinh Trần Văn Ơn đã anh dũng hy sinh. Nơi đây đã ghi dấu ngày học sinh sinh viên toàn quốc ngày 9 tháng 1 hàng năm. Đây là những vũ khí và vật dụng của binh lính Pháp được sử dụng trong chiến trường Điện Biên Phủ năm 1954. Hiện vật được tìm thấy ở đồi A1, thành phố Điện Biên Phủ năm 2003. Phòng đấu tranh cách mạng giai đoạn 1954-1975 trưng bày các vấn đề Hội nghị Geneva về việc chấm dứt chiến tranh ở Đông Dương 1954, phong trào Đồng Khởi năm 1960, địa đạo Củ Chi, sự ra đời của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam 1960, sự kiện Tết Mậu Thân 1968, Chính phủ Cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam 1969, Hội nghị Paris ngày 27 tháng 1 năm 1973, Chiến dịch Hồ Chí Minh 1975, phong trào đấu tranh của các nước trên thế giới ủng hộ nhân dân Việt Nam đã góp phần quan trọng kết thúc cuộc kháng chiến chống ngoại xâm, thống nhất đất nước. Phòng tiền Việt Nam giới thiệu sưu tập tiền kim loại, tiền giấy, tiền thường và một số tư liệu, hình ảnh minh họa các công đoạn đúc tiền thời phong kiến, một số văn tự liên quan đến tiền qua các thời kỳ, góp phần hiểu thêm những giá trị lịch sử, sự phát triển kinh tế xã hội của vùng đất Sài Gòn Gia Định. Đây là hình ảnh những thoi bạc thời Nguyễn từ năm 1802 đến năm 1945. Đây là những tiền thường thời Nguyễn có chất liệu bằng bạc. Trước mặt chúng ta là một sâu tiền cổ. Những đồng tiền này được đúc bằng đồng, có dạng hình tròn và ở giữa đục lỗ vuông, một đặc trưng của tiền tệ Á Đông từ thời phong kiến. Nhờ có những cái lỗ vuông, người xưa dễ dàng sâu các đồng tiền lại thành chuỗi. Đây là một khối tiền có chất liệu hợp kim đồng thế kỷ 18. Khuôn in tín phiếu mệnh giá 5 đồng của Ủy ban Hành chính Trung Bộ theo sắc lệnh ngày 18 tháng 7 năm 1947 của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Khuôn in có dạng chữ nhật, chất liệu hợp kim đồng, mặt trước có khắc quốc hiệu Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh cùng mệnh giá 5 đồng, mặt sau khắc quốc hiệu Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Tín phiếu là loại tiền tệ đặc biệt của chính quyền cách mạng khi chưa có điều kiện in và phát hành giấy bạc. Khuôn in tín phiếu mệnh giá 5 đồng có giá trị đặc biệt quan trọng đối với việc nghiên cứu lịch sử tiền tệ Việt Nam nói chung và tiền Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa nói riêng, cũng như việc nghiên cứu lịch sử phát triển của ngành in ấn nước nhà.
Hiện vật khuôn in tín phiếu mệnh giá 5 đồng được công nhận là bảo vật quốc gia ngày 24 tháng 12 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ về việc công nhận bảo vật quốc gia. Phòng Văn hóa Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh giới thiệu phong tục đám cưới truyền thống, tục ăn trầu, tín ngưỡng, thờ mẫu, thờ thành hoàng, thờ thổ địa thần tài, nghệ thuật hát bội, nghệ thuật cải lương, nhạc khí dân tộc Khmer và giới thiệu các tư liệu về nền giáo dục ở Sài Gòn, nơi truyền bá chữ quốc ngữ và báo chí được xuất bản đầu tiên tại Việt Nam. Nghệ thuật cải lương bắt nguồn từ phong trào đờn ca tài tử phát triển mạnh cuối thế kỷ 19 ở Nam Bộ. Năm 1917, sân khấu cải lương có 2 vở hát đầu tiên, đó là vở Lục Vân Tiên và vở Kiều Nguyệt Nga, dựa theo tác phẩm thơ truyện Lục Vân Tiên của Nguyễn Đình Chiểu, được biên soạn bởi tác giả Trương Duy Toản trên sân khấu Thầy Năm Tú, diễn tại Mỹ Tho. Ngày nay, nghệ thuật đờn ca tài tử tiếp tục khẳng định vị trí xứng đáng trong đời sống văn hóa tinh thần của người Việt Nam, góp phần làm phong phú nền nghệ thuật truyền thống Việt Nam vốn độc đáo và đa dạng. Với những đóng góp vô cùng to lớn, ngày 5 tháng 12 năm 2013, nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại. Đây là trang phục của nhân vật quan công, viên tướng trung thần được đưa vào sân khấu hát bội qua vở Quan Công Phò Nhị Tàu của soạn giả Đào Tấn. Đây là tượng Linh Sơn Thánh Mẫu, tượng Nàng Hầu, thuộc nhóm tượng gốm ngũ hành nương nương, được thờ ở chùa Trường Thọ, niên đại cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. Tượng Mộc Thủy Hỏa Thổ trong bộ tượng ngũ hành Kim, Mộc, Thủy, Hỏa, Thổ liên quan đến các lĩnh vực đất đai, củi lửa, kim khí, nước và cây gỗ. Phòng Thương cảng Thương mại Dịch vụ khái quát vai trò trung tâm kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh đối với khu vực phía Nam và cả nước, giới thiệu hệ thống cảng biển, cảng sông, hình ảnh các phố chợ, hiện vật đo lường, giao thông đường bộ, đường sắt, đường hàng không. Phòng Địa lý và Hành chính Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh với sưu tập bản đồ, biểu đồ, hình ảnh hiện vật. Phòng trưng bày khái quát quá trình hình thành và phát triển của Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh từ năm 1698, khi chúa Nguyễn cử thành hầu Nguyễn Hữu Cảnh vào Nam thiết lập hành chính tại vùng đất này đến nay. Từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, thành phố Hồ Chí Minh hợp nhất địa giới hành chính với tỉnh Bình Dương và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, hình thành một siêu đô thị với tiềm năng phát triển kinh tế vượt bậc, trở thành trung tâm kinh tế, tài chính, công nghiệp và logistics hàng đầu khu vực Đông Nam Á. Sau hợp nhất, thành phố Hồ Chí Minh giữ nguyên tên gọi, có diện tích hơn 6.772 km², dân số trên 14 triệu người, gồm 168 đơn vị hành chính cấp xã, bao gồm 113 phường, 54 xã và đặc khu côn đảo. Bảo tàng thành phố Hồ Chí Minh là một di sản kiến trúc đô thị, công trình là một phần lịch sử của đô thị Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh, là nơi lưu giữ ký ức Sài Gòn xưa, chứa đựng trong đó lịch sử đầy tự hào của thành phố.